Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Bạn cùng phòng Trần Quyên luôn đặt ra một số quy tắc kỳ lạ, ví dụ, cấm bật đèn bàn sau khi ký túc xá bị mất điện. Đồ ăn nhẹ phải được ăn trong vòng 5 phút sau khi mở ra. Nếu chúng ta không tuân thủ, cậu ta sẽ không ngừng nói. Mới 3 giờ sáng thôi. Tất cả chúng tôi đều bị đánh thức khỏi giấc ngủ. Các cậu nhất định phải sống. Bây giờ cuộc tập trận chính thức kết thúc. Nói xong cậu ta cười quái dị. Sau đó ra khỏi phòng ngủ. Nhưng vài phút sau, có tiếng hét từ dưới lầu. Tôi và hai người bạn cùng phòng đứng bên cửa sổ, không ngừng run rẩy. Trần Quyên, cậu ta. Vậy mà đã nhảy từ cửa sổ phòng ngủ của chúng tôi ở tầng dưới. Chúng tôi đã thử gọi cảnh sát, nhưng điện thoại của mọi người đều mất sóng cùng lúc. Điều kỳ lạ hơn là, sau khi Trần Quyên nhảy xuống thì lập tức biến mất. Người nhút nhát nhất trong phòng ngủ đột nhiên sợ hãi hỏi. Chuyện quái gì vậy? Tại sao cậu ta lại đột nhiên muốn nhảy xuống? Không phải chúng ta đã nói rồi sao? Ngày mai muốn đi ăn thịt nướng cùng nhau sao? Mặc dù Trần Quyên luôn thích đặt ra những quy tắc kỳ lạ, nhưng đối tốt với chúng tôi không có gì để nói. Vì vậy, chúng tôi cũng có thể chịu đựng sự kỳ quặc này của cậu ta. Nhưng không ai ngờ cậu ta lại cực đoan như vậy. Đột nhiên nhớ đến tiếng mắng của dì quán túc. Chắc là bị đánh thức bởi tiếng hét dưới lầu. Là cái gì? Ban đêm rồi không ngủ sao? Đi ngủ đi. Để tôi xem ai không ngủ. Phòng ngủ của các người cũng đừng mơ muốn nữa. Tôi nghe tiếng học sinh dưới lầu đang giải thích với dì quản túc, gì để họ nhìn rõ. Không có gì dưới lầu, dưới nhà có gì đâu, làm ồn ào gì giữa đêm khuya vậy. Chỉ nghe thấy dì ta hét lớn, bây giờ tôi sẽ kiểm tra từng phòng ngủ. Những người không ngủ trong vòng 10 phút đều bị trừ điểm. Tôi nhìn hai người bạn cùng phòng. Hoàng Nhàn Nhàn khẩn trương hỏi bây giờ làm sao bây giờ. Lý Từ Hàm giả vờ bình tĩnh nói, cũng chỉ có thể tạm thời giả vờ ngủ trước. Tôi cũng định như vậy. Nhưng tôi bỗng nhiên nhìn thấy nhật ký đặt trên bàn của Trần Quyên. Cuốn nhật ký này Trần Quyên cực kỳ hiếm. Hoàng Nhàn Nhàn từng vô tình làm rơi nó. Cậu ta liền bắt Hoàng Nhàn Nhàn, nói 10 lời xin lỗi với nhật ký. Trong chớp mắt, tôi bỗng nhiên nghĩ đến một chuyện. Đừng chạm vào giường. Hoàng Nhàn Nhàn nhút nhát bị tôi dọa giật mình. Nói chuyện đều mang theo tiếng rung, làm gì vậy? Có chuyện gì vậy? Không thể đợi gì quản túc đi xa rồi nói sau được không? Tôi nhanh chóng nói về trước đó, một quy tắc mà Trần Quyên đã đặt ra. Các cậu có nhớ đêm qua sau khi tắt đèn không? Trần Quyên đã nói gì? Hoàng Nhàn Nhàn hình như cũng nhớ ra cái gì đó, muôn mặt sợ hãi. Không thể nào, Trần Quyên, tối qua lại đặt ra cho chúng tôi một quy định mới. Nếu một đêm nào đó có người chết, tuyệt đối không được ngủ và không được chạm vào giường. Nếu không mọi người sẽ chết. Mặc dù lúc đó đều cảm thấy cô ta lại đang giở trò thần kinh, nhưng bây giờ có vẻ hơi kỳ lạ. Lý Từ Hàm có chút do dự nói, chuyện tối nay thật kỳ lạ. Nhưng dì quản túc nói trừ điểm thì sao? Thành tích của Lý Từ Hàm rất tốt, hàng năm học bổng Bình Ưu đều có tên. Nếu phòng ngủ bị trừ điểm, cậu ta cũng sẽ bị liên lụy. Tôi buộc mình phải bình tĩnh và phân tích. Ký túc xá có thể truy cập, ghi chép nghiêm ngặt tình hình ra vào của mỗi người. Trần Quyên không đi ra ngoài, cũng không ở trong tòa nhà ký túc xá. Vậy chúng ta có thể giải thích chuyện vừa rồi với dì quản túc. Hoàng Nhàn Nhàn và Lý Từ Hàm cảm thấy những gì tôi nói là hợp lý. Chúng tôi chỉ có thể lặng lẽ chờ đợi sự xuất hiện của dì quản túc. Chúng tôi sợ hãi, nhưng cũng không dám mở đèn bàn. Phòng ngủ mất điện lúc 11 giờ. Trần Quyên mỗi ngày đều nói với chúng tôi, không bao giờ sử dụng bất kỳ nguồn sáng nào sau khi mất điện. Lúc này chúng tôi cũng không dám đánh cược. Thời gian trôi qua từng chút một, chúng tôi trốn trong căn phòng tối. Tôi có thể nghe thấy tiếng chân của dì quản túc, âm thanh càng ngày càng gần. Tận dụng thời gian này, chúng tôi nhanh chóng trả lời các quy tắc mà Trần Quyên đã đặt ra. Sáng 8 giờ phải đúng giờ vào lớp, không thể trốn học. Nhưng nếu 8 giờ sáng phòng học là 404, cô phải vào trong 10 phút. Sau đó lập tức chạy đến ngăn thứ 3 của nhà vệ sinh. Không thể thức dậy sau khi ngủ vào ban đêm, nếu nhất định phải dậy. Sau khi thức dậy đừng nghe lời người ngoài. Đồ ăn sau khi mở 5 phút. Tuyệt đối không được ăn nữa. Nếu có người chết, nhớ đừng nói gì cả. Và không thể ngủ đêm đó. Cũng không thể chạm vào giường. Điện thoại là an toàn. Nếu cần thiết, hãy sử dụng điện thoại ngay lập tức. Khi gặp phải hiện tượng không thể giải thích thì nhìn bình thường. Nhưng hãy chú ý, không thể để hắn biết mình không bình thường. Thời gian có hạn, đó là tất cả những gì chúng ta có thể nhớ. Tiếng bước chân của dì quản túc cũng gần như đã đến cửa rồi. Làm sao bây giờ? Cái tiếp theo hình như là phòng ngủ bên cạnh. Sau đó đến lượt chúng ta. Hoàng Nhàn Nhàn khẩn trương và bất lực nhìn tôi. Đừng lo lắng, nếu dì quản túc biết, chắc chắn sẽ giúp chúng ta báo cảnh sát. Đến lúc đó chúng ta sẽ an toàn. Nếu có thể vượt qua ngày hôm nay, ngày mai bất kể 37211, rời khỏi trường và về nhà ngay.
Tôi nghe tiếng động bên ngoài đi đến cửa. Nhìn ra qua mắt mèo trong phòng. Nhưng cái nhìn đó làm tôi kinh hoàng. Sợ hãi liên tục lùi lại, Lý Từ Hàm cũng lập tức khẩn trương hỏi tôi. Cậu thấy gì? Tôi cố gắng hết sức để kiểm soát cảm xúc, tự nhủ mình nhất định không được kêu lên, không được mở cửa, nhanh chặn cửa lại. Nhất định không được để dì Quản Túc vào phòng ngủ. Tôi vừa nói vừa chuyển tủ đồ lên cửa. Bên ngoài căn bản không phải là dì Quản Túc, đó là một con quái vật. Hoàng Nhàn Nhàn trực tiếp bị dọa chớt lặng. Lý Từ Hàm to gan hơn một chút nghe thấy lời tôi nói, cũng lập tức nhìn ra ngoài một cái, sau đó mặt tái nhợt, mặt không còn chút máu. Tiểu Ngữ nói là thật. Tôi cũng thấy rồi. Và hắn ta có một bàn tay dài trên chân. Ai có thể nghĩ, bạn cùng phòng đại học, sau khi đặt ra cho chúng tôi những quy tắc kỳ lạ, quay người nhảy lầu, ngay lập tức dẫn đến trường hợp ký túc xá kiểm tra giường. Nhưng những gì tôi nhìn thấy từ mắt mèo, một con quái vật với cánh tay trên chân. Chúng tôi lắng nghe tiếng bước chân ngày càng gần, bận rộn chuyển tủ chặn trước cửa. Nhưng bỗng thấy chúng tôi phản ứng lại. Bây giờ là hơn 3 giờ sáng rồi, làm sao có ký túc xá kiểm tra giường vào giờ này? Bản thân chuyện này cũng lộ ra điều kỳ lạ. Cũng có thể, đây chính là hiện tượng bất thường trong miệng Trần Quyên. Mặc dù chúng tôi cầu nguyện nhiều lần, hy vọng dì Quản Túc đi ngủ ngay bây giờ, nhưng cuối cùng hắn cũng gõ cửa ký túc xá của chúng tôi. Có lẽ vì sợ hãi. Tôi luôn nghĩ giọng nói của hắn nghe thật kỳ lạ. Mở cửa cho tôi. Bây giờ đến lượt phòng ngủ của bạn. Ba chúng tôi nhìn nhau một cái, không ai lên tiếng. Đến lúc đó dì Quản Túc không mở cửa được, có lẽ sẽ nghĩ chúng ta đã ngủ rồi. Nhưng hắn vẫn tiếp tục gõ cửa, cũng không nói chuyện. Chỉ cần gõ cửa thường xuyên như vậy, lúc này tôi thà hắn mắng vài câu, hơn là để chúng ta trong đêm tối yên tĩnh này. Nghe tiếng gõ cửa, khoảng 10 phút trôi qua, tiếng gõ cửa mới từ từ dừng lại. Tiếp theo là tiếng bước chân dần dần biến mất. Hắn đi chưa? Hoàng Nhàn Nhàn hỏi với giọng run rẩy. Tôi không biết và không thể trả lời. Tôi chậm rãi đến gần mắt mèo trên cửa. Tôi muốn xem một chút, xác định xem hắn có rời đi không. Hoặc là hắn nhàn nhát gan, sức khỏe cũng không tốt. Nếu luôn ở trong tình huống kìm nén này, chờ đợi, có thể sẽ suy sụp tinh thần. Nhưng tôi nhìn qua mắt mèo và thấy không có gì ngoài cửa. Dưới ánh đèn khẩn cấp lúc nửa đêm, tôi có thể thấy rõ ngoài cửa đã không còn ai. Lúc này tôi mới yên tâm thở ra, quay lại để truyền đạt tin tốt lành này. Đừng sợ. Xem ra dì Quản Túc đã. Nhưng tôi vẫn chưa nói xong. Ngay lúc quay đầu lại, tôi không thể tin được những gì mình nhìn thấy. Không thể nói một lời nào nữa. Đã có gì? Dì Quản Túc đã đi chưa? Hoàng Nhàn Nhàn khẩn trương hỏi tôi. Tôi hạ giọng run rẩy nói, hắn ở ngay sau các cậu. Hóa ra dì Quản Túc không đi chút nào. Hắn treo qua cửa sổ. Sự chú ý của ba chúng tôi, tất cả đặt trên cửa ký túc xá. Không ai để ý thấy gì ngoài cửa sổ. Trước cửa sổ ký túc xá xám xịt, tôi có thể nhìn thấy dì Quản Túc như một con quái vật. Đây chắc chắn không phải là con người bình thường. Hắn đột nhiên mở miệng nói, các ngươi ở phòng ngủ, sao không mở cửa cho tôi? Sao các người không ngủ? Lý Từ Hàm vẫn là bình tĩnh, nhưng tôi cảm thấy Hoàng Nhàn Nhàn run rất dữ dội. Cậu ta không dám nhìn phía sau, mà quay lưng lại và nắm chặt tay tôi. Đầu óc tôi đang chạy với tốc độ cao, lúc này mới nhớ ra hiện tượng bất thường Trần Quyên nói. Không được để hắn biết, chúng ta nghĩ hắn không bình thường. Thế là tôi nhanh chóng trả lời gì, hôm nay chúng tôi đã dọn dẹp. Tủ vẫn chưa kịp đặt lại vị trí cũ. Muốn mở cửa cũng không mở được. Hơn nữa muộn thế này chắc chúng ta đã ngủ từ lâu rồi. Vừa rồi tôi nghe thấy có động tĩnh, nghĩ rằng phòng ngủ có tên trộm vào. Tôi vừa gọi cả hai. Tôi không có thời gian để nghĩ về tính logic của ngôn ngữ của mình. Chỉ có thể cố gắng mỉm cười chân thành, cố gắng làm cho hắn tin tôi. Dù sao hắn cũng không còn bình thường nữa. Theo quy tắc của Trần Quyên, tôi không thể để hắn nghĩ rằng chúng tôi nghĩ hắn không bình thường. May mắn thay, sau khi hắn nghe thấy tôi, hình như bình tĩnh lại, qua ánh trăng mờ dần nhìn thấy khuôn mặt hắn. Thay vào đó là nụ cười bình yên hàng ngày. Là vậy à? Vậy hình như là gì hiểu lầm. Các bạn, tôi hiểu lầm các bạn rồi. Tiếp tục kiểm tra. Dì, lần sau cũng đừng đi vào qua chỗ nguy hiểm như cửa sổ. Chúng tôi sẽ di chuyển tủ, dì rời khỏi cửa ký túc xá đi. Lý Từ Hàm cũng nhanh chóng đi cùng dì và tôi, dì vất vả rồi. Buổi tối còn vất vả như vậy. Nhưng câu nói tiếp theo của dì Quản Túc nhưng lại khiến chúng ta như rơi vào hầm băng. Không vất vả, dì đi cửa sổ là được. Nhưng trước khi đi, bạn phải cho tôi thấy. Các bạn đi ngủ. Và tại sao bạn học này lại thô lỗ như vậy? Còn không biết nhìn gì. Dì Quản Túc nhìn chằm chằm vào Hoàng Nhàn Nhàn bên cạnh tôi. Không phải là cảm thấy gì không bình thường sao? Nói xong câu này, tôi nhìn thấy bàn tay trên chân dì Quản Túc.
bắt đầu vẫy tay không ngừng nghỉ. Có vẻ như hắn sẽ tấn công chúng ta trong giây phút tới, nhưng Hoàng Nhàn Nhàn luôn nhút nhát. Thậm chí ban đêm cũng không dám tắt đèn ngủ. Trong tình huống này tôi thật sự sợ cậu ta làm loạn. Nhưng bất ngờ là cậu ta cũng phản ứng rất nhanh. Xin lỗi gì? Cậu ta đột nhiên lên tiếng khóc. Rồi quay lại, có vẻ rất buồn. Gì, con thất tình rồi. Không thể ngủ được, không còn tâm tư nói chuyện với ai nữa. Tôi vuốt một giọt mồ hôi. May mà dì Quản Túc lại lộ ra nụ cười bình yên. Hơn nữa bàn tay trên chân cũng yên tĩnh lại. Đứa nhỏ này thất tình sao lại đòi sống đòi chết vậy? Ngủ ngon là được rồi. Rất nhiều đàn ông muốn kiểu gì cũng có. Có thật không? Nhưng anh ấy ghét tôi. Tôi không biết mình có lỗi gì. Không được, tôi phải gửi tin nhắn hỏi rõ ràng. Hoàng Nhàn Nhàn tự nhiên lấy điện thoại di động ra, bắt đầu gõ chữ điên cuồng. Không ngờ cậu ta bình thường nhát gan, lúc này chỉ số thông minh bùng nổ. Hoàng Nhàn Nhàn cầm điện thoại đánh vài dòng chữ. Vừa đưa cho tôi xem vừa nói, Tiểu Ngữ. Cậu xem tôi hỏi như vậy có được không? Đúng vậy, Trần Quyên nói điện thoại di động là an toàn. Sử dụng điện thoại nếu cần thiết. Tôi lập tức đồng ý với Hoàng Nhàn Nhàn. Để tôi xem kỹ. Tình hình hiện tại rất kỳ lạ. Nếu ba chúng tôi nhìn chằm chằm vào điện thoại một cách mù quáng, nhưng trước mắt lại là một người không ra người. Nhưng có vẻ như kể từ khi chúng tôi lấy điện thoại ra, hắn không nói gì nữa, chỉ đứng yên tại chỗ. Dì ơi, dì vẫn chưa đi sao? Lý Từ Hàm cũng giống như can đảm hơn nói. Cái này dì muốn khấu trừ thì khấu trừ đi. Hạnh phúc của chị em trong phòng ngủ quan trọng. Nhưng bỗng nhiên, tay trên chân lại bắt đầu không ngừng kích động. Nó khiến tôi sợ hãi một lần nữa. Chẳng lẽ chơi điện thoại di động cũng không có ích sao? Thấy hắn bây giờ sắp biến dị rồi. Chỉ nghe thấy hắn âm trầm nói xen ra. Các ngươi thật sự không muốn nghe lời nữa. Ai có thể nghĩ, bạn cùng phòng Đại học Trần Quyên, sau khi đặt ra cho chúng tôi những quy tắc kỳ lạ, quay người lại rồi nhảy ra khỏi cửa sổ ký túc xá. 3 giờ sáng, dì Quản Túc kiểm tra phòng ngủ lại là một con quái vật với cánh tay trên chân. Chúng tôi lắng nghe tiếng bước chân ngày càng gần, bận rộn chuyển tủ chặn trên cửa. Nhưng hắn lại chui qua cửa sổ. Trần Quyên từng nói với chúng tôi, gặp phải quái vật xem điện thoại là được an toàn. Có thể thay đổi, dì Quản Túc sắp xông vào chúng tôi. Chẳng lẽ chơi điện thoại di động là vô dụng sao? Đột nhiên tôi có một ý tưởng điên rồ. Tôi lấy hết can đảm cầm điện thoại đến gần dì Quản Túc. Dì muốn gì? Tôi đã nói rồi, ngủ cho tôi ngay. Dì không phải là người trong phòng ngủ của chúng tôi sẽ không nghe lời dì. Nói đi, dì không có quyền làm phiền chúng tôi lúc nửa đêm. Dì Quản Túc đột nhiên nổi giận không nghe lời. Trường chúng tôi không cần học sinh như cô. Vậy thì biến đi. Nói xong mắt hắn đầy máu me. Mở miệng đầy máu. Sắp lao về phía tôi. Tôi lập tức giơ màn hình điện thoại lên đối diện với hắn. Hắn ngạc nhiên trước rồi lùi lại một bước, sau đó chuyển sang điên cuồng, bước ra khỏi cửa. Sau khi thức dậy vào ban đêm, đừng nghe lời người ngoài. Đây là một quy tắc khác mà Trần Quyên đã nói. Vừa rồi tôi phát hiện xem điện thoại di động không có ích gì. Vậy xem chủ ngữ của điện thoại có phải là quái vật không? Nhưng đó chỉ là suy đoán của tôi. Tôi sợ. Cũng không biết quy tắc nào có hiệu lực. Thật sự khiến tôi đánh trả. Dì Quản Túc. Lý Từ Hàm đã trầm mặc từ lâu đột nhiên nói. Cửa cứ mở như vậy. Tôi luôn cảm thấy trong lòng rất không kiên định. Chúng ta ra ngoài đi. Bên ngoài tối quá. Điều gì sẽ xảy ra nếu con quái vật đó không chạy xa và trốn trong bóng tối? Chúng ta phải tìm cách phá vỡ tình huống kỳ lạ này. Nếu là do Trần Quyên gây ra, vậy cậu ta cũng nhất định là chìa khóa phá cục diện này. Tôi lại một lần nữa cầm quyển nhật ký của Trần Quyên lên. Cậu ta từng nói, tất cả những thứ quan trọng với cậu ta đều ở trong này. Có lẽ cũng đang nhắc nhở chúng ta. Nhưng điều kỳ lạ là, cho dù có cố gắng đến đâu, tôi cũng không thể mở được nhật ký. Giống như có sức mạnh gì đó ngăn tôi đọc nhật ký. Tôi cứ thử mãi vẫn không thể mở được nhật ký. Nhưng khi tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, đột nhiên phát hiện bên ngoài đã là ban ngày rồi. Nhưng vừa rồi là 3 giờ sáng. Khi tôi nghi ngờ, Lý Từ Hàm bỗng nhiên hét en, 7:45 rồi. Trần Quyên nói sáng 8 giờ không thể đến muộn. Tôi hít một hơi lạnh. Đột nhiên suy nghĩ ngàn vạn. Những gì chúng ta phải đối mặt, có đủ mạnh để thay đổi thời gian không? Thời gian gấp, tôi mang theo nhật ký, nhanh chóng đến lớp học trước. Vừa chạy vừa suy nghĩ về quy tắc mà Trần Quyên đã nói. Nếu lớp 8 là phòng 404, vậy thì phải mắng giáo viên 10 phút. Sau đó chạy trốn đến ngăn thứ 3 của nhà vệ sinh. Nhưng đúng lúc 8 giờ sáng của chúng tôi ở phòng học 404 này. Rất nhanh chúng tôi đến phòng 404. Đứng trước mặt chúng tôi là giáo viên đang nhìn chúng tôi. Mắt trống rỗng và đầy máu. Lắc đầu với chúng tôi. Cứ như thể cái đầu sắp rơi xuống. Mặt tôi trắng bệch. Hắn tuyệt đối không phải con người bình thường. Sau khi tôi bình tĩnh lại,
đặt những lời chửi thề mà có thể nghĩ đến trong đời. Một hơi mắng ra cho giáo viên, cho đến 10 phút. Chúng ta hãy đi đến ngăn thứ 3 của nhà vệ sinh. Rồi chúng tôi chạy ra khỏi lớp. Phía sau hình như có một đám đông, quái vật đang đuổi theo chúng tôi. Chúng tôi không muốn cũng không dám nhìn lại, chạy trên hành lang. Nhưng những thứ phía sau rất muốn tôi quay lại. Vô số âm thanh cám dỗ chúng tôi quay đầu lại đang vang lên sau lưng. Cứu! Làm ơn đưa tôi đến bệnh xá. Các người chạy ngược lại rồi. Nhà vệ sinh ở phía sau, không ai quay đầu cũng không dám quay đầu. Tôi nghĩ chỉ cần nhìn lại, chắc chắn sẽ bị quái vật nhấn chìm. 3 người chúng tôi thuận lợi xông vào cửa nhà vệ sinh. Phòng thứ 3 ở ngay trước mắt. Lý Tử Hàm và Hoàng Nhàn Nhàn vào rồi, nhưng đột nhiên cửa phòng bị đóng lại. Tôi bị nhốt bên ngoài. Sau lưng là tiếng gầm của dã thú, đám quái vật kia sắp đuổi theo rồi. Lúc này tôi cố gắng hết sức để bình tĩnh lại, suy nghĩ, tôi nhận thấy hàng này có tổng cộng 6 ngăn. Nếu tính từ sau ra trước. Phòng bên cạnh cũng là phòng thứ 3. Tiếng gầm phía sau càng ngày càng gần, tôi không kịp suy nghĩ. Cắn răng trực tiếp xông vào ngăn bên cạnh, đóng cửa lại. Tôi có thể nghe thấy tiếng quái vật xông vào nhà vệ sinh, nhưng họ chỉ hét lên, không có hành động nào khác. Điều kỳ lạ là tôi không nghe thấy tiếng động nào bên cạnh. Sau khi bình tĩnh lại một chút, tôi nhớ ra cuốn nhật ký tôi cầm trong tay. Bây giờ không ai làm phiền tôi. Vừa vặn có thể thử mở nhật ký. Lần này tôi dễ dàng mở nhật ký ra. Nhưng mà lọt vào mắt là một dòng chữ lớn màu đỏ như máu. Bạn hết thời gian rồi. Là chữ viết của Trần Quyên. Tôi không dám ngần ngại. Tiếp tục nhìn lại. Đừng tin nó. Đừng đi với nó. Nếu không bạn sẽ rơi xuống vực thẳm. Không thể ra được nữa trước khi đêm hôm sau đến. Chạy về phía ánh sáng. Hắn là ai hay là cái gì? Thế giới khác nghĩa là gì? Chạy đi, chạy về phía ánh sáng. Tôi đã bối rối trong một thời gian, không thể quan tâm ý nghĩa của nó. Nhưng tôi lại mơ hồ cảm giác, ngăn tôi đọc nhật ký. Có phải là Hoàng Nhàn Nhàn hay là Lý Tử Hàm không? Hắn được nói đến trong nhật ký, cũng là một trong 2 người bọn họ sao? Ai có thể nghĩ? Bạn cùng phòng đại học Trần Quyên, sau khi đặt ra cho chúng tôi những quy tắc kỳ lạ, quay người lại rồi nhảy ra khỏi cửa sổ ký túc xá. Ngay sau đó, đó là dì quản túc quái vật kiểm tra rừng lúc 3 giờ sáng. Ngày hôm sau lại bị quái vật giáo viên truy đuổi. Vào nhà vệ sinh, tôi đột nhiên phát hiện phía sau cửa nhà vệ sinh có một dòng chữ. Đừng tin vào nhật ký, nhưng chữ viết tay này luôn cảm thấy nhìn thấy ở đâu đó. Không biết bao lâu rồi, sau khi tôi nghe thấy tiếng bước chân của con quái vật rời đi. Chậm rãi đi ra phòng vệ sinh. Lý Tử Hàm và Hoàng Nhàn Nhàn cũng từ bên cạnh đi ra. Không sao đâu. Tôi và Nhàn Nhàn ở sau cánh cửa phòng vệ sinh, thấy vài dòng chữ. Đừng tin vào nhật ký. Trước khi đêm hôm sau đến. Ở trong phòng cho đến sáng. Tôi nghi ngờ hỏi. Vậy là tối nay chúng ta phải ở trong phòng ngủ sao? Nhưng Lý Tử Hàm nói hoàn toàn khác với những gì trong nhật ký. Vậy thì đi thôi. Trước khi quái vật phát hiện ra chúng ta, trên đường về ký túc xá, tôi đã suy nghĩ về những gì được viết trong nhật ký. Đó là cha viết của Trần Quyên. Cậu không có thời gian. Đừng tin nó. Đừng đi với nó. Nếu không bạn sẽ rơi xuống vực thẳm. Không thể ra ngoài nữa trước khi đêm hôm sau đến. Chạy về phía ánh sáng. Sao lại nói tôi không có thời gian? Chẳng lẽ thời gian về phòng ngủ không đủ sao? Bây giờ vẫn là buổi sáng. Chỉ vài phút thôi. Và cậu ta nói đừng tin cậu ta. Có phải là Lý Tử Hàm không? Trong lòng tôi đã có một chút manh mối rồi, nhưng tôi phải xác nhận. Vậy tại sao lại nói sẽ rơi xuống vực thẳm, không thể ra ngoài nữa, nơi nào có ánh sáng? Nhưng khi tôi nghĩ vậy, tôi phát hiện bên cạnh dần dần yên tĩnh. Quả nhiên lại là quái vật gì đang khống chế thời gian. Được, chúng tôi đến phòng ngủ trước khi trời tối hoàn toàn. Tôi nói với Lý Tử Hàm, tôi nghĩ Trần Quyên chưa chớt. Sau khi cậu ta nhảy xuống, cậu ta biến mất. Vì vậy, có lẽ cậu ta đã rơi vào một không gian song song. Tôi cảm thấy cần phải làm một thí nghiệm. Viết một ghi chú cho Trần Quyên và ném nó qua cửa sổ. Có lẽ cậu ta có thể nhìn thấy. Lý Tử Hàm lại vẻ mặt nghi hoặc nhìn tôi. Tôi tiếp tục, tôi nhớ chữ cậu viết rất đẹp. Nếu không cậu viết đi. Lý Tử Hàm nhíu mày do dự một chút, viết cái gì đây? Viết Trần Quyên. Nếu cậu nhìn thấy ghi chú, hãy quay lại phòng ngủ. Bây giờ được rồi phải không? Ném tờ giấy xuống không? Không cần phải ném xuống nữa. Bây giờ tôi hoàn toàn có thể xác nhận. Xác nhận cái gì? Không phải cậu bị ma nhập rồi chứ? Đi ra khỏi phòng là kỳ lạ. Chữ viết tay của cậu giống như chữ viết tay trong ngăn nhà vệ sinh. Tôi ôm chặt Lý Tử Hàm, nhảy xuống từ trên lầu. Nhưng thời gian dường như chậm lại. Trong nháy mắt, chúng tôi trở lại phòng ngủ. Lúc này Lý Tử Hàm chậm rãi mở miệng. Cậu đã phát hiện ra rồi phải không?
Vậy cũng không có. Trước khi vào nhà vệ sinh, tôi vẫn luôn nghĩ cậu là bạn cùng phòng tốt của tôi. Nhưng chỉ cần có cậu, tôi không thể đọc nhật ký. Hơn nữa chữ trong ngăn nhà vệ sinh cũng là do cậu viết phải không? Có phải là một tuyến phòng thủ khác không? Cậu nghĩ cậu có thể rớt tôi à? Đây chỉ là một giấc mơ trong tiềm thức. Lúc đầu tôi không phản ứng kịp, nên đến đây mọi thứ hầu như tất cả đều thay đổi theo nỗi sợ hãi của tôi. Vì vậy, khi tôi nhận ra đây là một giấc mơ, tôi thậm chí có thể làm cho thời gian rơi chậm lại. Lý Tử Hàm nói, Tiểu Ngữ, cậu thông minh đấy, nhưng nó có ích gì? Không kịp rồi. Tôi sẽ tuyên bố cậu sẽ chết ngay lập tức. Cậu sẽ bị bỏ lại trên thế giới này mãi mãi. Tuyên bố cái chết của tôi. Nói như vậy, tôi đang ở bệnh viện, đúng không? Cho nên Hoàng Nhàn Nhàn này cũng là giả đúng không? Cậu ấy cũng chỉ là do cậu tạo ra trong mộng mà thôi. Phong nói chuyện, Hoàng Nhàn Nhàn nào tưởng này cũng lập tức biến mất. Nhìn thấy trời tối, Lý Tử Hàm không có gì phải sợ. Không kịp. Cậu cứ mang theo bí mật ngủ mãi đi. Chị em à, xin vui lòng nhắc nhở cậu một câu. Kiếp sau đừng làm người tốt nữa, tự bảo vệ mình là quan trọng nhất. Đó là tất cả những lời cuối cùng của cậu à? Cậu đùa à? Nếu đây là giấc mơ của tôi, vậy tôi mới là nhân vật chính. Và tôi đã đọc nhật ký. Ánh sáng ở đây. Tôi tiện tay bật đèn bàn lên. Một tia sáng trắng lóe lên. Tôi thấy mình nằm trên giường bệnh. Các dụng cụ bên cạnh cũng đang kêu lên theo quy luật. Đó là nhịp tim của tôi. Tên tôi là Trần Quyên. Tôi đã chứng kiến bạo lực học đường nghiêm trọng. Hoàng Nhàn Nhàn và Trần Quyên, tất cả đều là đối tượng bị Lý Tử Hàm bắt nạt. Chỉ vì chàng trai mà Lý Tử Hàm thầm mến thích Hoàng Nhàn Nhàn, cô ta đã đầu độc đồ ăn vặt của cậu ấy. Gia đình Trần Quyên nghèo khó, luôn bị Lý Tử Hàm bắt nạt. Sau đó không chịu nổi buồn bã, cuối cùng nhảy lầu. Và tôi đã chứng kiến tất cả. Cuối cùng khi quyết định làm chứng, cũng bị Lý Tử Hàm đẩy xuống lầu, gây hôn mê. Lý Tử Hàm không thể rớt tôi trong thực tế, để đảm bảo tôi không thể thức dậy. Tận dụng mọi thứ để vào giấc mơ của tôi, tạo ra tất cả những điều này. Giờ tôi phải đứng lên, dũng cảm cho tất cả các bạn học bị bắt nạt. Đứng lên, ánh sáng luôn ở đó. Công lý có thể đến muộn, nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Những kẻ bắt nạt này sẽ bị trừng phạt.